phay nền trước khi vận hành máy thì phải phay nền trước. Máy xài phần mềm tiếng Việt các bạn nhé, rất dễ sử dụng. Đây, tôi đang phay nền cho khách, phay nền để tạo mặt phẳng, sau đấy sẽ cắt ván. Đây là phay nền 2 ly do bao lắm. Các bạn có nhu cầu về máy để liên hệ chúng tôi, công ty trách nhiệm hữu hạn Thế giới Máy Tốt, website là máy tốt.com.vn. Đây là máy CNC một đầu Saglong là cả 2 tầng, chốt định vị, có hút chân Công, lắp đặt và bàn giao tại thành phố Buôn Mê Thuột. Chúng ta sẽ phải phay mặt bàn trước để